心，遇到冷雨剩下幾多串燈，受到串串落寞架於我身，心飄雪仍是青衫薄枕對抗，極體溫心。遇到細緻浪漫編織我襟，全情關心熨貼段段無瑕，情是針線，原是花布，與你最終相信得到愛，情舊遠默默記載。留在了這瞬間芳華時代，情若是全人類會寫詩句，抱着佳句，靠在旁唇邊千醉萬醉。Cái kiểu áo giống y như cái mặt trên người của tôi, nhưng mà chất liệu và thủ công dù sao không bằng anh. Nè, làm gì vậy? Xin lỗi cô hai. Thật ra cô mặc cái áo dài này là cái áo tôi bị mất. Của anh hả? Phải, tôi không có gạt cô đâu. Nếu cô không tin tôi, cô coi phía bên kia đi. Tôi đã dùng dây tơ mới vừa giá lại. Cái năm mà tôi 12 tuổi, má tôi đã dùng cây tơ vải làm hai cái áo dài, một cái cho tôi, một cái cho bả. Cái áo dài này là di vật duy nhất của má tôi. Cái áo dài này tôi mua tiệm áo cũ. Tôi thấy kim chỉ còn tốt, lại lụa quang. Thì ra làm từ tay của mẹ anh à? Quân tử không nên giật đồ của người ta. Cái áo dài này nên trả lại cho mẹ anh. Đừng trách tôi về chuyện nha. Thật ra với kiến thức về phong cách của cô, tại sao lại lưu lạc tới đây chứ? Tất cả đều do mạng, chứ không phải do người. Nếu như tôi chào đời trễ mấy mươi năm, với kiến thức trí tuệ, tôi tin rằng sẽ dựng ra được một khung trời mới. Thì ra cô có hoài bão lớn như vậy, nhưng mà tại sao lại bán rẻ bản thân mình? Anh tưởng tôi làm nghề bán vui? Chỗ này là nơi phong trần hả? Tiểu thơ, mời cô thử cái bánh dần phiến dần chi này. Vị này là... Tôi tới giao áo, tôi là Triệu Tấn Hân. Đây là chị họ, là quản gia ngự gia trụ của chúng tôi. Cô hai, cô mặc cái áo dài này lên thiệt là một vị cát cát tôn quý. Cát cát? Nếu như mà Giang Sơn Đại Thanh vẫn còn, tôi có thể dùng xưng hô này. Phải rồi chị Hạ, thì ra cái áo dài này là của dòng mẫu của ông Thiệu đó. Có thể dùng quan lụa quý giá như vậy, quý phụ nhất định là nhà quan. Ở thời Đại Thanh thịnh thế, chúng tôi là chức hộ của Đại Thanh. Tổ tiên ba đời đều kinh doanh tơ lụa Hương La. Là ông Thiệu đó hả? Kêu tôi là Tấn Hân được rồi. Tấn Hân, coi hãy thử bánh dần phiến dần chi của chúng tôi đi, coi có ngon hay không. Nè, mời ngồi. Cảm ơn. Sao hả? Thiệt là ngon, thơm tho và mềm dẻo. Tôi đã lâu rồi không được ăn miếng bánh ngon như vậy. Anh thì đã nói ra hết ưu điểm của bánh dần phiến, sao lại không ăn? Tôi muốn chừa lại cho ba tôi ăn, để ông được vui một chút. Ít khi thấy người hiếu nghĩa. Chút nữa tôi đưa cho cậu một cách đem về. Cảm ơn. Món đầu tiên là tiên nhân chỉ lộ, có ý là đón khách. Còn cò tiên ở giữa là dùng thịt gà tam hoàng chọn lọc để làm. Hương tùng ở bên cạnh dùng măng tre, nấm rôm và đồ chai để làm. Còn món tôm biển dạ hộp chủ yếu là dùng qua dạ hương với bách hợp tươi thêm vào tôm biển tươi. Còn cái món nguyệt trung đan quế chủ yếu là dùng dân dĩ và hoàng dĩ. Cái chỗ đặc biệt nhất là đã dùng rượu căn càng để nấu ra. Còn các món khác đều là những mỹ thực trong cung tinh xảo nhất.
Trung minh đỉnh thực, thường dùng ở nhà đế dương, quả thật là cực kỳ xa hoa. Ngự gia trụ dùng để hầu khách, đúng là những món ăn ở trong cung. Làm phiền Tất Phàm tiên sinh nói đẹp vài lời cho chúng tôi ở trên báo chí. Bảo cô nương, Bảo phu nhân, hai vị dùng thân phận tôn quý của Cát Cát và Phước Tấn do gạo nấu ăn cho bình dân ba tánh, có cảm giác lưu lạc hay không? Mẹ con chúng tôi lâu nay nghiên cứu về mỹ thực. Kinh doanh Ngự gia trụ là muốn đem ẩm thực của triều trước coi như là một nghệ thuật văn hóa, công khai truyền bá. Sao lại thế là lưu lạc chứ? Vậy thì Ngự gia trụ mở đi giải trí hay dùng làm sinh kế vậy? Các người nhấn mạnh Cát Cát Phước Tấn là dùng để kiếm khách hay là làm gì? Chúng tôi quyết không tự ý thành công. Có thể đem hứng thú ra làm sinh kế cũng đâu có tệ. Còn về thân phận của chúng tôi chỉ là dùng để nói ra những món mà chúng tôi nấu ra quả thiệt là món ăn của hoàng triều. Bảo Cát Cát trả lời thật thà, không cao ngạo, không mặc cảm, quả thật có khí phái của quý nữ. Tất Phàm ở đây chúc các vị đại triển hồng độ. Xin cáo từ. Cảm ơn Tất tiên sinh. Cảm ơn Tất tiên sinh giá lâm. Xin chào. Được, xin chào. Được rồi, xin hai vị về đi. Xin chào. Tại sao cái tên Tất Phàm nói chuyện phách lối vậy? Ông ở thời Đại Thanh thi hoài không đậu, rốt cuộc vào thời truyền thống mới trúng tấn sĩ. Ai dạy Đại Thanh là bị diệt vong. Khó trách có oán hận tới thế tình. Huống chi chúng ta là hoàng thân, cho nên con cũng không muốn chấp nhất với hắn. Ngạc Nương, chút nữa con đi tìm Hải Dị, tìm một mớ dưa cá và bào ngư. Sẽ có một mớ chén đũa đưa tới. Mẹ nhớ phải kiểm nhận kỹ càng. quan trọng là thủ công bọc vàng phải tốt. Còn có tiền hàng. Chị Hạ, chị nhớ phải lấy biên nhận. Ngạc Nương, không phải là con không tin mẹ. Chỉ là thành bại được mất lần này của người gia trụ rất quan trọng với mình. Mẹ hiểu. Lâu nay mẹ không rành về tiền bạc, để chị Hạ lo về trương mục. Mẹ cầm lại cái giá làm đồ ăn tốt hơn. Nè chú Hòa, tiền theo xe hôm nay còn thiếu 2 đồng bảng đó. Ngày mai xin anh chút bù lại đi. Dạ biết rồi. Chú Hòa, giao xe nè, làm phiền. Tao ngờ anh về tới đúng lúc. Nè, làm phiền coi giùm chiếc xe này. Được. Để tôi coi. Nè chú Hòa, chiếc xe cũ tới nỗi đã hết thuốc chữa rồi. Anh đi rượu chè bài bạc cũng hết thuốc chữa. Tụi bay vốn mà đâu có thương chiếc xe của tao chứ. Nói mày đó. Không có nghiêm trọng lắm đâu, chỉ là cái trục xe bị mòn một chút thôi. Giờ ở chỗ ráp có một viên đá nhỏ bị kẹt lại. Vậy thôi hả? Tôi biết rồi. Sửa cho xong mau đi. Tấn Hân thì là tỉ mỉ. Coi kìa, chiếc xe giữ tốt quá đi. Chú Hòa, tiếc là chú không có con gái, nếu không có thể bắt rễ Tấn Hân đó. Wow, tôi không có suy nghĩ diễn dông đâu. Chỉ mong chú Hòa có bán rẻ chiếc xe cho tôi thì tôi đã mãn nguyện rồi. Chiếc xe của anh mới như vậy, tôi bớt tới 9 đồng bạc bán cho anh. Là vì thế anh có thành ý và cần cù mà thôi. Tôi biết, nhưng mà cũng hết cách thôi. Tôi để dành chỉ được 7 đồng. Phải đó chú Hòa, Tấn Hân thường ngày tận sức giúp chú mà. Thì bán rẻ cho anh một chút đi, để anh được làm chủ xe. Nè, 8 đồng bạc, không bớt nữa. Cảm ơn chú Hòa. Tới lúc đó một tay giao tiền, một tay giao xe. Ba à? Ba, chú Hòa chỉ bán xe cho con với giá 8 đồng thôi. Hả? Hà tiện như vậy cũng chịu bán rẻ cho con. Hay chi con đừng vui như vậy. Con thấy con càng ngày càng may mắn đó. Cả Bảo Cát Cát con cũng quen biết được nữa. Bảo Cát Cát. Ba coi cái này là cái gì? Quà, bánh dần phiến dần chì đô. Phải đã, ăn thử đi. Được, thử coi. Đã lâu không có được ăn rồi. Cực phẩm. Con làm sao quen biết được gì Cát Cát đó? Thì ra cái áo dài của má đã bị Bảo Cát Cát mua đi. Vừa rồi con giúp Đinh sư phụ giao áo mới biết được đó. Và sau đó cổ còn tặng bánh này cho con. Ba. Hả? Cái này đều là của ba ăn từ từ đi. Của bà hả? Bà muốn giữ lại 2 cái miếng này ngày mai ba mới ăn. Được, con gói lại cho ba, đừng để kiến bu. Nếu như là hôm xưa, thời làm điểm tâm của bà, tiện tay có thể làm 8-10 món cho ba ăn đó. Còn nữa, chỉ là chọn ổ yến thôi cũng đã có con sen rồi. Coi hầm rượu thêm một con sen nữa. Bây giờ đã khác với lại hôm xưa. Bỏ đi ba. Bảo Cát Cát nói rất là đúng đó. Nếu cứ nghĩ là phong quang của hôm xưa thì càng buồn thôi. Ba, con cố gắng đi kiếm thêm tiền
rồi mướn chị Năm chị Sáu về hầu hạ cho ba. Tốt tốt. Ý, anh đã kiếm lại được áo dài à? Ý, Vậy mà vừa rồi tôi còn thấy tiền báo cũ của chập bắt để kiếm nữa, mà là kiếm về được. Anh cùng Phơi ở đây, không sợ bị mất hay sao? Phải. Con tự nói với anh Hận đi. Con thiệt không nên thân mà. Hả? Chuyện gì đó, chuyện chị gì? Cát? Hỏi nó đi. Chuyện gì Chị vậy gì Tèo? Treo? Nó xảy ra chuyện gì? Em xin lỗi anh. Xin lỗi chuyện gì? Cái áo của anh bị em ăn cắp đi bán cho tiệm áo cũ. Là em ăn cắp? Tại vì dạo trước tôi bị bệnh không thể làm việc, không có tiền đóng học phí. Nhà trường biểu thằng Tèo từ đây không được đi học. Anh Hân, em đã làm bậy. Anh phạt em đi. Phạt em đi. Treo à, em biết lỗi là được rồi. Nên nhớ, ăn cắp đồ không tốt đâu. Từ nay đừng có làm nữa, biết không? Nếu không á thì khó khăn cho anh lắm. Biết rõ chưa? Ê, được rồi, Dạ, được rồi. có chuyện rồi, đứng dậy đi, con, không có gì nữa. lên. Ngoan, đừng có khóc. Anh hay, thường ngày thấy anh đếm tiền cứ cười khúc khích mà. Sao bữa nay làm cái mặt tội nghiệp quá vậy? Ý, sao chỉ còn có 6 đồng? Còn đồng nữa đâu? Chị Cát bị bệnh, thằng Tèo không có tiền đóng học phí, nên anh đã cho nó 1 đồng bạc. Có thiệt không? Anh tốt với thằng Tèo quá vậy. Em là em ruột của anh, ít ra cũng phải cho em 1 đồng đó. Em đừng có hòng. Chú Hòa đã hứa bán chiếc xe cho anh 8 đồng bạc rồi. Bây giờ phải dành dụm từ đầu. Ê, nghĩ tình anh lành hai của em. Nè, chỗ này có 20 đồng, đáng lẽ em để dành để mua áo. Bây giờ đưa hết cho anh. Cùng lắm mặc tạm cái áo cũ của anh. Hả? Cho em mượn áo còn chê bai đủ điều. Chờ chút. Nếu em không thích thì cứ trả lại. Giá rồi. Anh hai à, anh có biết mặc áo dáng vậy sẽ bị cười hay không? Có phải cái này không vậy? Cái lỗ đâu? Đâu mất rồi? Đâu rồi? Chỗ này nè. Cái lỗ đáng lẽ ở chỗ này nè. Phải ha. Màu sắc hơi khác một chút. Nhưng mà anh không nói em thì nhìn không biết. Vậy hả? Giá cách nào? Đơn giản thôi. Sao? Lật ngược lại, cắt miếng vải ra, rồi lắp lên cái chỗ này, dọc theo cái đường chỉ mà giá lại. Vậy thì nhìn không ra rồi. Ồ, không hiểu. Nhưng mà anh giỏi thiệt. Em nên phong anh làm kim thần. Phải. Em đã đem điểm tâm ở Phụng Vũ Đài về đó hả? Bộ anh bắt đầu có thói quen ăn khuya hả? Không. Anh muốn dành dụm một chút, dùng làm cơm trưa ngày mai. Anh hai, làm ơn đừng chơi sang với người ta rồi hạ tiện với mình mà. Em đâu có biết anh tội nghiệp gì. Mấy món ăn khuya em đã đãi cô Đường với cô Lan rồi. Nhưng mà nhắc tới Phụng Vũ Đài, dạo này em chủ Hương ít khi tới ủng hộ lãnh Hương Linh lắm. Nhưng họ có phái thêm người canh gác. Bây giờ lãnh Hương Linh khi ra vào đều có người theo bảo vệ. Nè, em đã hứa cho anh chuyện gì? Đã nói là không xen vào chuyện của bang hội mà. Được rồi, em lo là chuyện đó lây tới anh thôi. Tầm bậy, anh không có xích mích gì với họ đâu. Em nhớ nha, ân oán của giang hồ không có liên can gì tới chúng ta. Em biết, đừng có nên vô bang hội chứ gì. Em đánh răng. Em phải nhớ kỹ đó. Anh hai à, đã nói nhiều lần lắm rồi. chuyện gì cái mặt hầm hầm chứ? Tao không đưa tiền nước cho mày hay sao? Tôi tới làm mấn tài, không phải làm gái điếm đâu. Tránh ra đi. Cãi lại. Cái con đần độn này à, có thể hầu hạ cậu Thiên là con như tổ tiên tích phước rồi đó. Cậu Thiên đừng giận, uống ly rượu văn đi. Các người ở đây coi chừng, đừng có cho ai vô. Dạ. Cậu Thiên trái cây nè.
Đừng có chạy. Hi. Chi. Dám giết tao hả? Thái, kéo ra ngoài. Dạ. Vừa rồi thằng Mấy Dịch muốn giết tao. Tại sao cản tao giết nó? Mày làm vậy lý gì đây? Tại sao phải đi gây với tiền lão đại ở Trà Bắc? Không biết mày nói cái gì. Còn thông đồng với thuộc hạ của tiền lão đại, lấy giá phiền rồi giết người bịt miệng. Cậu tưởng làm như vậy không có ai biết sao? Nói gì đây? Mày có chứng cớ hay sao? Phòng tùng và bắt người không cần chứng cớ. Nếu mà tiền lão đại không có biết chuyện này thì đều có phái sát thủ tới tập kích cậu và tôi. Anh rõ ràng như vậy thì bà của tôi cũng biết rồi. Tôi không nói với ông Tân, nhưng tôi không bảo đảm ông Tân có biết chuyện này không. Nếu mà cậu không muốn làm lớn chuyện thì tốt nhất giao mấy hàng đó ra. Tại sao phải giao ra chứ? Phúc An được của mình người đồng thế mạnh, cần gì sợ thằng Nổ Phân. Thạch Đông không dám làm cái gì. Chính vì tiền lão đại xuất thân thấp hèn, cho nên đám thuộc hạ của nó đều là những tên côn đồ. Huống gì nếu mà người của hai băng mình chọi nhau, những đường khẩu khác lại có thể ngươi ông hưởng lợi. Cậu Vinh cậu nhìn việc sáng suốt lắm. Cậu có đi gì ngày hôm nay là ba tôi nâng đỡ cậu thôi. Được rồi, vì cái tàn cuộc này thu thập đi. Đã tới lúc cậu trả ơn rồi. Cậu hãy giao mớ hàng đó ra trước đi. Đã hết sạch, mớ hàng đã tung ra ngoài. Cậu Vinh có tài cán như vậy, cậu tự mình lo liệu đi. Đừng có làm phiền tôi. Hậu Đông, sáng sớm vậy mà chịu ra thả bộ chung với tôi à? Tôi nhớ ông Tân có nói sáng sớm là lúc đầu óc tỉnh táo nhất. Huống gì chỗ này có chim hót hoa thơm, con người sẽ được vui vẻ hơn. Có phải có điều gì khó xử không? Không có. Phòng Vũ Đại và Đỗ Trường cũng suôn sẻ lắm. Có anh coi 2 năm nay tôi mới có thể hưởng phước được thôi. Nè, có nhìn thấy cái lỗ bên cây đó không? Dạ thấy. Đã 10 năm rồi. Lần đó 3 tên sát thủ thừa lúc tôi có thói quen buổi sáng hay đi tản bộ tập kích tôi ở đây. Lúc đó trận chiến nhất định là ác liệt lắm. Đầu gối của tôi bị trúng đạn, kết quả để lại cái lỗ đó. Còn đối tượng thì bị giết sạch. Không sai. Nhưng mà lỗ đạn này lúc nào cũng nhắc nhở tôi không nên gây thù bừa bãi. Tôi sẽ nhớ lời răn dạy của ông Tân. Thật ra ngày xưa tôi đã có nhiều lần nói với anh. Tại sao bây giờ vẫn nghe xuông tai vậy? Vì cảm giác của hôm xưa và bây giờ đã khác rồi. Bấy nhiêu năm kinh nghiệm của tôi cần thấu hiểu được cõi lòng của ông. Hạo Đông, anh thiệt là càng ngày khiến tôi càng yên lòng. Tiếc là Kính Thiền nó. Ông Tân, cậu Thiên là con của ông. Người ta nói là cha nào thì con nấy. Thật ra cậu được khá cũng là chuyện sớm muộn mà thôi. Mong là được giống như anh nói. Tôi nghĩ cũng tới lúc anh và Kính Thiền phải đi liên lạc nhiều với lãnh sự Pháp rồi. Tôi đã có hẹn với Lôi Mỹ ngày mai ăn cơm ở Ngự Gia Trụ. Anh tới nha. Dạ được. Lôi Mỹ tiên sinh, hoan nghênh. Cảm ơn ông đã mời. Chào cô lãnh. Lôi Mỹ tiên sinh, Mạnh giỏi. Lôi Mỹ tiên sinh, hoan nghênh ông. Chúng ta vào trong. Đón chào ông Tân, Lôi Mỹ tiên sinh, xin mời. Ông Tân, có ông Kiều Thái, ông muốn gặp ông. Ông Tân, đêm qua anh Đông có chuyện phải làm cho nên không thể nào tới được. Nhờ tôi chuyển lời với các vị. Bà. Được, tôi biết rồi. Ông Tân, vậy tôi về trước. Bảo phu nhân, mời dọn ra. Dạ được. Chị Hà, dọn ra. Chúng tôi dọn ra 4 món đầu.
Một món là hộp đậu tạp cẩm, điểm tâm 2 món và mì thơm nước cốt. Chúng tôi đã chuẩn bị bánh su bùi cam và thùng viên người thủy tinh. Mời bảo phu nhân cát một ly. Mời. Ai vô kéo dài ngao đi. Thuốc này đã lắm á, thượng hạng đó nha. Qua đây kéo dài ngao đi. Làm ngao anh. Kéo đi. Kéo đi. Đẹp trai. Dinh Hậu Đông, anh tuyệt tội gạt nhắm tới đây hả? Tôi tới gặp Tiền lão đại. Hey! Định à, đừng kiếm bọn vụ danh tiểu tốt đó nữa. Lần trước tập kích Dinh Hậu Đông, Tấn Kinh Thiên đã làm trùm beng rồi, thật là mất mặt. Tiền lão đại à, lần này thì thông minh lắm, đã kiếm một đám anh em á thật cơ trí và ác đạo, mai phục ở Ngự Gia Trù. Lần này có thể nhổ tận gốc rễ của Phúc An Đường. Như vậy mới có thể khiến ta hạ giận. Tiền lão đại, chuyện gì mà nóng vậy? Lãng phí. Tôi như mày giỏi, dám một mình tới đây. Hôm nay lúc ra cửa mày có coi bói không? Số của mày hôm nay xui đó, nhất định sẽ bị chết bất tử. Tôi nghĩ là anh nhất định lầm lẫn ngày sinh của tôi. Trong lịch nói hôm nay tôi ra cửa lợi việc kết giao, giờ sẽ kết giao được một người bạn rất thân. Không lẽ mày kết giao bạn bè rồi đá vào lái, giết người bịt miệng hả? Chuyện này quả thật là người ở bên tôi đã có sơ sót, nhưng mà vì một mớ áo phiền mà giết người thì là không đáng. Mọi việc phải lấy hòa nhã đi đầu, hòa khí sinh tài, có đúng không? Mày đã đi châm lửa mà, bây giờ biết sợ hả? Cũng không phải là ai sợ ai. Hơn nữa thêm một người bạn hơn thêm một kẻ thù mà. Tôi sẽ đền lại tiền á phiền gấp đôi cho Tiền lão đại để tỏ lòng thành. Tao thấy như vậy vẫn chưa có đủ, tại vì cái đám anh em của tao vẫn chưa có phục. Anh em của Tiền lão đại quá thật là dũng mãnh, nhưng mà như vậy người của tôi cũng không yếu đâu. Nên biết là hai cọp đấu nhau sẽ có tử thương, huống gì các đường khẩu khác vui nhất là nhìn thấy cái ngày này. Cho nên chúng ta phải quá tu thành bạn mới là thượng sách. Mày nói thì nghe hay lắm, nhưng mà trong bụng của mày cứ khinh khi đám chạp bắt tụi tao. Làm gì có, tôi thưởng thức nhất là những người đánh Giang Sơn bằng hai bàn tay trắng giống như Tiền lão đại. Sắp tới ngày quốc khánh của Pháp rồi, tôi sẽ an bày Lôi Mỹ tiên sinh ban một huy chương chữ thập cho Tiền lão đại để biểu diễn cống hiến của anh tới chạp Bắc. Huy chương chữ thập? Bà, Dinh Hậu Đông thiệt là quá đáng. Đã hẹn ăn cơm rồi, bắt chúng ta đợi rồi nó không tới. Thật ra nó có để bà trong mắt không đây? Hậu Đông lâu nay rất là giữ lời, nó thất hẹn nhất định là có chuyện quan trọng. Bà, chỗ này là tội giới pháp đó. Có chuyện gì quan trọng hơn là ăn cơm với Lôi Mỹ tiên sinh đây? Có lẽ có người không biết trời cao đất rộng đã đi gây họa bên ngoài rồi bắt nó đi thu dọn tàn cuộc. Chào ông Tân, chào cậu Thiên. Hậu Đông, Xin lỗi, bác có gì phải chờ? không sao. Phải, anh có tới hay không không quan trọng, sẵn tất cả chuyện mà anh làm thì quan trọng lắm mà. Ông Tân, vừa rồi tôi đi gặp Tiền lão đại. Ông là một người nói đạo nghĩa, tôi rất muốn kết bạn với ông. Tốt, thứ dân này biết giữ đạo nghĩa, loại bạn này có thể kết giao. Tôi nhìn ra được, dù sao ông cũng ái ngại về thân thế của mình. Nếu mà chúng ta có thể giúp anh lấy được huy chương chữ thập, anh sẽ cảm kích lắm. Hào Đông, anh điên rồi hả? Nó là thằng đổ phần thôi, cũng được huy chương chữ thập. Anh bị mát hay sao? Đủ rồi. Tiền lão đại tuy là người cọc cằn, nhưng nếu nó muốn chống chọi với con cũng khó đối phó. Ba chưa già đến nỗi lẩm cẩm, giờ rồi bên ngoài Ngự Gia Trù đã có người mai phục.
Nó còn dám đánh tới nữa hả? Con nuốt luôn chà bắt của nó. Thì không biết trời cao đất rộng. Con là đồ xanh, họ là đồ đất. Chọi thẳng đáng hay sao? Huống chi kẻ có lỗi là mình. Ông Tân, yên tâm, chuyện này tôi đã giải quyết rồi. Hào Đông à, nếu như không giải thích rõ ràng với nó cứ tưởng tiền lão đại sẽ sợ phúc ăn đường mình, rồi cứ đi gây họa lớn hoài. Kính Thiện, con ăn phận chút đi. Bà không muốn mỗi ngày phải trách móc con, có biết không? Biết rồi. Mơ dùng cái cây. Nếu có chuyện gì và cứ căn dặn. Được rồi. Lãnh Hương Linh thì là xuất sắc lộng lẫy. Một lát nó thu được món quà có tâm ý như vậy, bảo đảm sẽ càng thích hơn. Cậu Tiên à, dạo này lãnh cô nương tới lui với cậu Vinh. Thôi đừng gây với cổ nha. Nói tầm bậy. Cậu Vinh Vinh Hạo Đông hả? Thứ đàn bà Hà Tì ta không dám đụng vô, thì về quê làm ruộng đi. Dạ. Chỗ này đẹp quá. Sửa sang lại thì có khí chất đó. Phải. Coi kìa, còn có ban công lầu 2. Phải không? Cả khách cũng là người cao quý. Có nhìn thấy lãnh cô nương hay không? Nè, chỉ là cái bộ áo sáng chói ông ánh của cổ cũng đủ cho mình ăn một năm. Có khí chất lắm. Nè, theo tôi, có đồ cho hai người. Cô đẹp quá. Phải. Anh Thông, làm phiền cho 2 ly rượu cocktail. Ê, anh Tấn Sương, tôi không có ăn cốc đâu. Phải, tôi cũng sợ ăn cốc bằng hết đó, không cần. Hai người thì là khờ mà. Tưởng rượu cocktail là pha chế bằng con cốc hả? Đây là rượu Tây, pha bằng nhiều trái cây, vừa uống thơm lại ngọt nữa. Chị quê quá hả? Đây nè, uống miếng đi. Cảm ơn anh. Sao hả? Chị là ngon quá. Thơm quá. Ngon thiệt. Anh Tấn Sương à, em còn một yêu cầu, có thể giúp em xin một tấm hình và chữ ký của lãnh cô nương hay không? Dạ, anh Sương phải làm việc, đừng có làm phiền tới ảnh. Chuyện nhỏ thôi. Lát nữa lãnh cô nương được nghỉ, tôi dẫn hai người tới phòng hóa trang của cổ, xin có 2 tấm hình về chữ ký. Thiệt hả? Sao? Cảm ơn anh nhiều nha. Không có gì. Cậu Thiên, cậu thiệt không đàng hoàng, là một cái áo diễm lệ cho tôi như vậy. Có phải thích không đây? Hay là vậy nhờ? Một lát đi ăn khuya, khi mà ăn xong rồi thì thử cái áo yếm này, để cô có cần gắn thêm mấy cái hột xoàn không đây? Bây giờ cậu Thiên à, cậu hẹn tôi sao không nói sớm? Ông chủ Vinh đã hẹn tôi đi ăn khuya rồi. Nếu cậu không ngại thì đi chung. Bỏ đi. Tôi không quen ăn khuya chung với đàn ông khác. Nhưng mà lần sau đừng có từ chối tôi nữa. Được. Xin chào cậu Thiên. Được. Đi. Wow, áo yếm này thì quý quá. Hỷ Nhi à, còn không cất lại cho mau. Còn nữa, lần sau gặp tên ôn thần này thì phải nhớ báo cho tôi sớm. Lãnh cô nương, tôi là Tấn Sương. Vô đi. Lãnh cô nương, tôi có 2 người bạn rất ái mộ cô, thích xem cô ca múa đó. Lãnh cô nương. Chào cô Lãnh. Lãnh cô nương, người cũng như hình ảnh đều xinh đẹp cả. Dạ phải đó. Cô Lãnh à, vừa rồi cô múa trên sân khấu thiệt rất là đẹp mắt. Còn nữa, cô hát nghe cũng hay lắm. Giọng của cô nghe rất ngọt ngào. Hai cô tên là gì vậy? Tôi là Bạch Lan. Tôi tên Hải Đường. Tôi tặng 2 tấm hình có chữ ký cho hai cô. Cảm ơn cô Lãnh. Hỷ Nhi. Dạ cô Lãnh. Ý. Wow, ý. Chị thơm quá. Đẹp quá đừng có đi. sợ. Dạ gì đây? Lan Lan, đừng có phá. Thu Nguy, Tại sao các người phá quá vậy? cái áo múa này mới mài đó, mài hết 10 đồng. Xin lỗi, tôi không phải là cố tình đâu. Hải Đường. Dạ phải, cô Lãnh, chị Lan không phải là cố tình. Vừa rồi khi đi ngang chiếc vòng của chị. Lãnh cô nương, tôi biết một người giá áo khá ghê lắm, có thể gọi là kim thần. Lần trước áo của tôi bị rách, cũng nhờ anh giá lại, nhìn vô không biết. Áo giải thô của anh làm sao sánh bằng Muslin của Tây.
Cô Lãnh, mong cô cho tôi và bạn của tôi một cơ hội. Giá không được thì sao? Tôi bảo đảm sẽ đền lại cho cô. Vậy được. Giá không xong thì đền. Ra ngoài đi. Xin lỗi cô Lãnh. Mình đi. Thiệt là xui xẻo. Dạ, Lan à, tôi có 50 đồng bảng. Chị có bao nhiêu? Hả? Tôi còn thiếu Quy sư huynh 30 đồng bảng. Chị thiệt định đền 10 đồng bạc cho Lãnh cô nương hả? Lỡ mà kim thần không xong thì phải làm sao? Chúng ta đâu có thể liên lụy tới anh Sương. Yên tâm đi, tôi đã nói kim thần thì đương nhiên có tài mà. Nè, nghe lời tôi, bây giờ đi về nhà ngủ một giấc. Sáng ngày mai nhất định sẽ có tin mừng. Wow. Lần này cả kim thần cũng khó mà cứu. Không được, anh hết cách. Ê, tại em không tốt, làm trách cái áo của Lãnh cô nương. Anh Hai à, anh nghĩ cách giùm đi. Không được, lần này làm không có nổi. Loại vải quý giá như vậy, hôm xưa má từng giá lại một chiếc thôi. Là người bạn Tây Dương của bả đem từ nước Pháp về. Anh thì lại sáng mắt hơn. Lãnh cô nương cũng nói là loại vải này là muslin, là vải bên Tây. Anh cũng nhớ hả? Em có biết không, hôm xưa má giao cái áo đó cho con sen đi giặt, cũng phải khẳng định tay không bị tróc, da không bị chai mới cho đụng tới. Hơn nữa, loại vải mỏng như vậy làm sao mà giá. Anh thiệt hết cách. Thiệt hết cách. Vậy thì thôi. Anh Hai à, sự thật thì ngoài anh với ba, em không còn người thân nào nữa. Chỉ còn cái đồng hồ treo này. Nè, cho anh giữ làm kỷ niệm. Em nói bậy bạ cái gì đây? Cái áo này Lãnh cô nương mặc, ông chủ Vinh ông thích ghê lắm đó. Lần trước anh cũng nhìn thấy rồi, tay súng của ổng lợi hại vậy, lại là người cai cứu nữa. Có bộ lần này Không có nghiêm trọng như vậy chứ. Cùng lắm là để anh trắng thử. cho nên mới nói anh là kim thần trong thâm tâm của em mà. Tối nay anh cố gắng làm sáng đêm nha. Bây giờ em ra ngoài nấu nước rồi pha trà cho anh uống hả? Nè, không cần đâu. Tắt đèn đi, anh đi ngủ. Cái gì? Anh Hai không phải nói giúp em sao? Phải thức dậy mới nghĩ ra được cách. Tắt đèn đi. Tuân lệnh. Mấy miếng vải này tôi sẽ giao tới quý phụ ngài. Xin chào. Cu ly bày đặt tới mùi giải nữa. Ông chủ, xin hỏi. Không cần hỏi, bất cứ miếng vải nào ở đây anh cũng mua không nổi đâu. Đừng có vô phá đám. Giờ tới đều là khách, làm vậy như không có lý lẽ tiếp đãi khách. Bảo Cát. Thưa tiên sinh. À phải, anh muốn mua gì? Có vải của Pháp không? Mắc tiền lắm. 1 đồng bạc thước à. Tôi biết rồi. Làm phiền cho tôi 2 thước. Trong lòng hãy tha thứ. Thôi bỏ qua đi. Thưa tiên sinh, sao ông lại mua loại vải quý giá như vậy? Không, thằng em của tôi làm rách áo của Hoàng hậu Ca Vũ. Tôi phải nghĩ cách giá lại cho cổ. Thì ra kim chỉ của anh thì khéo léo như vậy. Lúc nhỏ tôi theo má tôi học chơi thôi. Tại vì má tôi đã qua đời sớm, cho nên 10 mấy năm nay tôi cũng phải đóng nút và giá áo cho em tôi, cũng như ba tôi. Chỉ là biết sơ sài thôi. À phải, nhìn thấy áo dài của mẹ anh đã biết kim chỉ của bà rất cao tay. Anh nhất định đã học tay nghề từ trên người bà. Đâu có. Tôi thấy dù làm sao cũng không bằng ngự gia trù của cô. Lần trước cô đãi tôi ăn bánh dân phiến dân chi, ba tôi ăn qua không ngừng miệng khen, còn chừa lại không nỡ ăn. Tôi nghĩ cô làm ăn của bộ khá lắm. Vẫn còn được mà. Mai là chỗ này gần chợ, có thể mua được nhiều rau cải tươi, nên mới làm ra được những món ngon như vậy. Bảo cô nương, vậy cô đích thân đi chợ hả? Phải, tôi thấy việc gì cũng phải đích thân đích tay làm. Thôi không trò chuyện với anh, tôi phải đi chợ. Xin chào. Xin chào. Ê da anh Hai à, sáng sớm đi đâu vậy? Em đi kiếm anh. Ba đâu? Ăn sáng xong đi mở tiệm rồi. Hôm qua nghĩ ra cách chưa? Nghĩ ra rồi. Nè, thiếu anh 2 đồng bạc. Bao nhiêu đây mà 2 đồng bạc? Đừng có phá làm rách đó. Thiệt là 2 đồng. Cơ bộ hôm nay không thể kéo xe được rồi. Còn mất đi 2 đồng bạc nữa. Và bụng cũng thấy đói. Cho dù đọc 10 câu trong lòng có tha thứ, cũng không tha thứ nổi. Không cần tha thứ. Đúng là anh Hai của em mà ra tay thì không có chuyện gì lo hết. Anh Hai,
Ngoan ngoãn làm đi. Bây giờ em ra nấu cơm sáng cho anh. Cái thằng này. Đóa hoa này rất là tinh xảo, nhìn không ra cái chỗ bị móc sắt. Phải rồi, cái áo này còn đẹp hơn là cái áo hôm trước, càng đặc biệt hơn. Có phải giống như là vẽ rồng trên mắt không? Phải, thiệt. Cô Lãnh à, đóa hoa này là dùng vải muslin của Pháp và lông vũ để làm thành đó. Nó tuyệt đối xứng với chiếc áo của Lãnh cô nương. Thủ công thì có vẻ hơi thô sơ, nhưng mà vẫn có thể miễn cưỡng tiếp nhận. Lâu nay tôi cũng không có thích hiềm khích. Cảm ơn cô Lãnh. Lãnh cô nương nhìn thấy cái áo trong bụng đã hài lòng rồi, còn cố tình chê này chê nọ, nói là thủ công thô sơ. Chị đừng có nói lớn tiếng quá có được không? Cổ chịu nhận đã may mắn lắm rồi. Chị vẫn chưa cảm ơn anh Sương đó. Cảm ơn anh Sương. Bỏ đi lần sau đừng vậy nữa. Dạ. Còn dám hay sao? Trước khi tới đây tôi đã dặn chị đừng đụng tới cái gì hết. À phải, cái anh Kim Thần đại công thần của mình đâu? Phải đó, tôi phải đích thần. Không cần. Kim Thần này hả? Cá tánh kỳ lạ lắm, không thích gặp người ngoài. Khó khăn lắm tôi mới xin được ảnh giúp. Anh nói giúp xong lần này, không chuyện gì đặc biệt thì đừng có làm phiền ảnh. Wow, đúng là thế ngạo cao nhân. Ý, anh Sương, chúng ta đãi anh ăn mì, coi như đền đáp ân nhân. À tốt. Anh hai, em rửa hết chén dĩa rồi. Em lau sạch cái nhà bếp luôn. Sương à, đã nên thân nhiều rồi ha. Bà, con phải noi gương cần cù của anh hai chứ, có đúng không? Sao đây? Vừa rồi ở dưới bếp đã lấy nước đường súc miệng hả? Sao ngọt xớt vậy? Tưởng là anh không biết em muốn gì sao? Nè, cái áo giá xong rồi. Ây à, cho nên mới nói anh hai quả nhiên không thẹn là Kim Thần mà. Dù cái áo bị rách đi nữa, cái nút cũng không thể nào bị xúc mất được. Wow, thì ra một bữa ăn ở Ngự Gia Trù mắc tới 20 mấy đồng bạc lận hả? Wow, cả báo chí cũng có đăng tải Ngự Gia Trù sao? Ê, thật ra là Tất Phàm giới thiệu đó mà. Hổ câu tàn long, trượng bạch ngự cầm, kim ngọc mãn đường. Wow, mỗi một món đều là cực phẩm hết đó. Nghe nói khách của Phùng Vũ Đầy phải xếp hàng tới đó thì mới ăn được. Wow, khi xưa lúc mà bà có tiệm tơ lụa thì lúc nào cũng có thể ăn hết. Đã là chuyện xưa rồi. Chào Tuấn Hân. Chào. Qua đi đâu mà chạy mau vậy? Không có gì. Còn không phải hả? Ui, có chuyện. Đừng có chạy. Chào Bảo Cát. Thưa tiên sinh, chào. Kêu là Tấn Hân được rồi. Đi chợ hả? Tôi đưa cô. Được, làm phiền anh. Thì ra đã có hẹn. Thiệt là bí mật. À, cô hai có đi xe không? Đây, Đi đâu? đi chợ. À phải, áo vô đã giá xong rồi. Thì cũng miễn cưỡng coi như giá xong. Lãnh cô nương cũng không có khiếu nại. Vậy chứng minh kim chỉ của anh thì không tệ. Có cơ hội thì phải coi cho biết. Đừng có nói vậy. Mấy trò của tôi thiệt là mất mặt đó. Đâu có thể sánh được với Ngự Gia Trù. Bách dân phiến mà các người làm. Ba tôi ăn xong khen không ngừng miệng. 2 hôm nữa là sinh nhật của ổng. Đáng lẽ đến Ngự Gia Trù để đãi 2 bàn mừng sinh nhật cho ổng. Nhưng mà chúng tôi lại không có đủ tiền. Anh tự có lòng hiếu thảo. Anh đã chuẩn bị bao nhiêu tiền để mừng sinh nhật cho ổng? Tôi chỉ có 4 đồng bạc thôi. Vậy tốt, để tôi nghĩ cho anh mấy món đặc biệt, để hôm đó cho anh vui vẻ một chút. Hay quá, cảm ơn cô, Bảo cô nương. Được cái Sáu. Cao quá ha. Wow, nguy hiểm quá. Hay quá đi. Ba. Hả? Wow, cười tươi như vậy, có chuyện gì vui đây hả? Ba, 2 hôm nữa chúng ta đến Ngự Gia Trù để mừng sinh nhật cho ba nha. Thì không đây, tới 20 đồng bạc đó. Con làm sao có nhiều tiền vậy? Không có, nhưng con quen Bảo Cát. Cô nói thu rẻ cho con. Cô còn nói
Làm một tiệc thật khéo để mừng sinh nhật cho ba. Nếu như con đã hiếu thảo thì ba theo ý của con. Bà phải trở về nhà tìm lại cái bộ lễ phục mới được. Hiển Nhi, tôi muốn đổi cái áo khác. Đi lấy cái áo của Tấn Sương giá lại đi. Dạ cô lãnh. Cô lãnh à, cô không phải chơi thủ công dở hay sao? Biết cái gì? Đừng có nhiều chuyện. Đổ ly trà nóng cho tôi. Hết nước nóng rồi, tôi ra ngoài lấy. Hiển Nhi, không phải đi đổ trà sao? Qua đây thay đồ giùm tôi. Được, để tôi thay đồ giúp cô. Không cần làm phiền đến cậu Thiên. Coi bộ cậu đã uống say rồi. Biểu Hiển Nhi lấy khăn nóng cho cậu. Hiển Nhi, cậu Thiên. Cô thì sát sảo hấp dẫn quá đi. Hiển Nhi, Có sao đâu. Cậu nói chuyện với tôi. Chị nói chuyện thôi mà, không có sao đâu. Hiển Nhi của tôi. Hiển Nhi. Cậu Thiên, cậu đã say rồi. Dinh Hào Đông, tao cho mày biết, mày đừng có tới đây cản đầu cản mũi nha. Mày chỉ là con chó bên cạnh của ba tao thôi. Mày đã ăn no rồi thì cút đi. Cô! Ông chủ Dinh, chuyện gì? Cậu Thiên đã say rồi. Đỡ ra ngoài uống ly trà nóng đi. Không cần. Có anh Đồng ở đây, đừng có lo. Phúc An Đường, không phải mày làm đương gia đâu. Chuyện gì phải nghe lời của mày chứ. Chỗ này là phòng vũ đài. Ông Tân gia phòng vũ đài cho tôi cai quản. Tôi nghĩ là ông không thích cậu tới đây gây chuyện. Mày có gì ngon đây? Chỉ biết lấy ông già của tao ra thôi. Đi. Xong rồi. May là có anh tới kịp thời. Ê, làm phiền xe kéo. Xin lỗi, tôi đã nghĩ rồi. Tôi phải về làm sinh nhật cho ba tôi. Nè. Cậu Thiên à, cậu sao chứ? Thằng đuôi nào đâm bậy bạ vậy hả? Cậu gì, đi. Cậu không sao chứ? Xin lỗi, tôi không có nhìn thấy. Xin lỗi nha, tôi không phải cố tình. Mày dám đụng tao? Đập nó. Dạ. Bà mẹ mày dám đánh chủ ta? Chết đi mày, chết đi. Chết đi, chết đi. Dám đánh chủ ta hả? Chết đi. Chết đi, chết đi. Chết đi. Chết đi mày. Chết đi. Chết đi. Chết đi mày.心遇到冷雨剩下幾多串燈，受到串串落寞架於我身，心飄雪仍是青山薄怎對抗極底溫心。遇到細緻浪漫編織我襟，全情關心熨貼段段無限，情是針線，原是花布，與你最終相。